Chào các bạn, hôm nay mình sẽ bán hai cái slime, nhưng mà hai cái đó là 100.000 nha. Mình không bán lẻ. Cái đầu tiên chính là cái này, slime bơ. Bán lẻ mình bán 150, nhưng mà mình không tìm thấy cái nắp hộp này nữa. Với lại trong đây có một số ít cọng tóc thôi chứ không có nhiều. Mình cũng không lấy rảnh để lấy ra, bạn nào rảnh thì lấy ra, thì mình đã sale rồi nha. Trong đây có những hạt cuốn và những hạt gì rất là đẹp. Bơ này mình làm từ super clay, rất là kiểu như tiếng xì xì á, là holdable. Làm bông hoa thì xoắn hoa thì rất là đẹp. Tất cả cái này đều có đất sét hết nha. Đây. Rồi, cái này là lace slime hay là butter gì đó. Còn cái này là lace luôn nha. Mình để mấy ngày rồi nên nó rất là bóng, dạng chiếc lì nhưng mà có đất sét nha. Rất là bóng luôn. Đấy, rất là bóng. Khi mà các bạn chơi thì nó còn lợn cợn, tại vì mình không biết sao nữa. Các bạn chơi thì nó còn lợn cợn như thế này. Lợn cợn thôi chứ không phải tóc đâu nha các bạn, lợn cợn thôi. Đây, mình đã chơi và hết lợn cợn rồi. Cái này dạng slime lỏng ha. Chất lỏng mà cái này nó rất là dày luôn. Phết bơ cũng đi cũng mượt. Mình cực kỳ thích chơi slime này luôn á. Bốc khá là clicky. Rất là clicky luôn. Mình sẽ zoom sát lại cho các bạn coi. Tạm biệt các bạn nha.